Ừ. Ngành tế dây hay chân tư dương nhiệt tây dương hay bọc này chân này tôm mà bọc chân là từ có hôm chanh chân này hay chân mỏi cho việc bạch khu ở lên quá nè con chân thế nè chúng điệp xua bông phô nọ khní nhằm bằng con vì sài miền đầm thân nào ti đèn ở khní ơi đầm thân nào lớp lử sài họ hai bà con ăn à nhưng mà nó hai cái hôm chân chân vắn năng hai cái đá vì sài tiền Hi. Chà mèo. Tất cả lội dương. Ấy chẳng đây này. Dương nhằm khu vía ui tập tay nhanh đó ngành tế dây ô miền rồi thì sẵn khăn này thòm triệt cho anh ăn thân lợn bạ sạch hay chân tư dương nhiệt tây dương hay bọc này chân này tôm mà bọc chân là từ có hôm chanh chân này hay chân
thom mà chuyện cho ngay rồi tao đồng khan anh mơ khô ạ mình tự thấy cái phong vui thằng kia lần lương mổ nó hay ở rồi nó còn cái ngánh đá hay nó cái ơi thòm chuyện cho anh rồi đồng khả nè ôi bên nè hay nó nhâm